Chia tay ông Tạ đệ nhất xôi, bà Lai, ngũ nếp tề phi. Tác giả Cù Mai Công. Giọng đọc Hai Hiếp. Thỉnh thoảng tôi mời anh em, bạn bè thân như nhà thơ Đỗ Trung Quân, nhà văn Phạm Công Luận, anh Nguyễn Văn Phước, Chí Việt, ăn chút xôi Nam Thái, vương quốc, thủ phủ xôi xưa của cả vùng ông Tạ, với 4-5-60 thúng xôi các nhà, hầu hết là bà con gốc Cổ Ra, Nam Định. Để được như vậy, tôi phải dậy sớm chạy ra đó kẻo hết. Ở đó, ngay khu ngã ba ông Tạ, hơn 60 năm nay vẫn còn một thau xôi vỉa hè khổng lồ, vun đầy ấm áp 4 loại: xôi gấc, xôi vò, xôi đậu xanh và xôi đậu phộng. Chủ thau là bà cụ Lai, sinh năm 1943, năm nay 2023, đúng 80 tuổi Tây, 81 tuổi ta. Chủ những thúng xôi xưa nhất khu Nam Thái là cụ Chiêm, cụ Ngoạn, đã về với Chúa từ lâu. May thay, vẫn còn đây xôi cụ Lai. Càng may hơn khi cụ vẫn khỏe lắm, ăn nói rõ ràng, mặt lạc, tóc cụ còn nhuộm, móng chân chả biết đứa cháu nào lại sơn cho cụ đỏ chót cơ đấy. Lai là theo tên chồng, ông cụ Vũ Văn Lai. Tên bà là Mai Thị Tị. Hai ông bà vào Nam từ thuở thiếu thời, lớn lên gặp gỡ nên vợ thành chồng. Lương lính tráng của ông thuở ấy không bao nhiêu, thế là bà đội thúng bán giò chả, bánh dày đi khắp vùng ông Tạ một dạo, rồi học bà chị dâu nấu xôi, đội xôi đi bán dạo. Cô Tỳ đội xôi đi từ Nam Thái qua Cầu Sạn, khu Kiến Thiết, để đến nhà thờ Ba Chuông, Đa Minh. Ấy là vào năm 1961, lúc cô mới tuổi 18 đôi mươi, vừa lấy chồng sinh con gái cả. Trên đầu là thúng xôi, các bên hông là con. Cô đi một vòng từ nhà lúc 4-5 giờ sáng, đến khi quay về lại nhà dăm 3 cây số thì bán hết. Ít lâu sau, bà Tàu tiệm thuốc bắc Phước Hòa Đường trên đường Thoại Ngọc Hầu, nay là Phạm Văn Hai, cách ngã ba một căn, thương cho ngồi bán đến nay. Chú ngồi ngay ngã ba, sát bên thúng xôi cụ Ngoạn. Khách ngày một đông, chả thúng nào chịu nổi 70 ký xôi. Bà chuyển sang đựng xôi trong một thau nhôm to tổ bố. Vẫn không đủ, con cháu phải lần lượt tiếp thêm liên tục. 6-7 giờ sáng đông khách, mấy cô con gái ra phụ mới xuể. Mỗi buổi sáng nhà bà nấu vài chục ký nếp đậu các loại. Thế mà chỉ 8 giờ sáng, mấy mẹ con đã thong dong kẻ chở thau, người xách chổi, ghế, xô nước nhỏ rửa tay về. Để 3-4 giờ chiều lại xay ra ngâm nếp, đậu, chuẩn bị gấc cho mẻ xôi hôm sau từ nửa đêm. Quần quật cả ngày cả đêm. 60 năm nấu xôi nuôi 7 con 7 đứa, quá đủ để bà biết thế nào để có một nồi xôi ngon. Từ nếp, đậu, gấc thường hạng, còn là ngâm gạo đủ thời gian, rửa sạch, xóc kỹ thì mới nếp mới tơi, bóng. 2-3 ngày xôi bấn dẻo, không thiêu. Đi ngang nồi xôi, chỉ thoáng nghe mùi bà biết xôi ngon hay dở, mềm hay thô. Bà bảo, bán thúng xôi vỉa hè thì có buồn có vui, nhưng với bà thì có lẽ vui nhiều hơn buồn. Vui nhất là rất nhiều khách ở xa, nhưng sáng sáng vẫn chạy xuống mua. Hay khi có ma chay, cưới hỏi, khỏi nói. Khách đủ các quận, có người tận quận 2, quận 7, huyện Hóc Môn. Có việc quan hôn tang tế gì cũng dứt khoát đặt xôi cụ Lai. Bà thích nhất và cười tít mắt khi được những khách mua xôi hỏi thăm sức khỏe. Mong bà có nhiều sức khỏe để tiếp tục được ăn xôi bà nấu. Có vị tặng bà vài hũ thuốc bổ hay chai rượu xanh từ khách nước ngoài gửi về. Có người vừa về nước nằng nặc phải đi ăn xôi vì họ bảo xôi cụ Lai ngon nhất thế giới. Xôi Mí như ở quận Cam phải cắp cháp hầu. Vô số gia đình ông Tạ ăn xôi của bà từ thời ông bà, cha mẹ đến con cháu chắt hôm nay. Hội kỷ niệm Sài Gòn 300 năm năm 1998, chị chủ công ty tổ chức lễ kỷ niệm này là khách hay ăn xôi của bà, đặt hẳn 600 kg xôi cụ Lai để bán trong khu ẩm thực của lễ hội, ăn với gà quay, giò chả. Bữa ấy,
Cả nhà bà từ cha mẹ, con cái, dâu rể hợp sức nấu liên tục 3 ngày 3 đêm mới kịp cho bà con Sài Gòn biết thế nào là xôi Nam Thái, xôi ông Tạ. Xôi ấy như thế nào? Hạt xôi dẻo nhưng không nhão, hạt đậu xanh đậu phộng mềm mà không nát, màu gấc tươi chứ không tái, vị ngọt nhẹ thơm thoang thoảng nước cốt dừa, xôi vò tơi thơm nhẹ, xôi gấc thơm lộng lẫy, xôi đậu xanh thơm hồn nhiên, xôi đậu phộng thơm như da em bé. Thoang thoảng thôi, vì xôi nhà bà có xài bùa chú gì đâu mà nồng nặc mùi, hương vị một cách giả tạo, lành thay. Thứ 6 tuần tháng năm nào cũng vậy. Ông Tạ đệ nhất xôi là bà Lai đặc biệt nấu thêm xôi đậu đen. Ngoài 4 món xôi quen thuộc hàng ngày là xôi vò, xôi gấc, xôi đậu phộng và xôi đậu xanh, dù nấu thêm cả chục ký nếp, đậu, mới hơn 7 giờ sáng thứ 6 tuần thánh, bà Lai đã thong dong ôm thau đựng xôi về vì hết rồi. Nhiều vị khách quen cứ ngỡ như mọi hôm, phải 7 giờ 7 rưỡi vẫn còn, tưng hửng về không. Tôi biết hết, nên đã chuẩn bị, dặn dò, xin xỏ bà Lai sẵn từ mấy hôm trước. Chỉ một người biết là Sơ Minh Du, hội dòng Đa Minh Rosalima, vô tình đi ngang, chụp lén mấy tấm khi tôi đang thì thào to nhỏ với bà Lai. Vậy là ngày chay hôm ấy, tôi có đủ 5 loại xôi của thau xôi vỉa hè ông Tạ đệ nhất này. Hôm chay ấy, chả cần thịt thà chi cho nặng bụng, cholesterol, gan nhiễm mỡ, gút, lại lỗ đạo xa trước cám dỗ. Bữa trưa, chỉ cần bày đủ 5 món xôi ra, ngũ nếp tề phi trên mâm chay. Bên 4 thứ xôi hàng ngày đều có, thêm xôi đậu đen thơm bùi, hạt nếp hạt đậu mềm tan như lẫn vào nhau. Rắc thêm trứng muối mè mới giã vụn tơi, không oai dầu, hạt nếp lẫn hột đậu đen bỗng chốc ngọt lừ. Thau xôi củ lai ủ nóng trong lớp vải dày, mềm, khách mua mới dở ra, vừa nóng vừa sạch, 8 giờ sáng bán hết. Hạt xôi cuối cùng vẫn ấm nóng. Không ít lần, hàng chục anh em ở tòa soạn Báo Tuổi Trẻ nếm xôi bà Lai tôi mang lên, anh nào chị nào cũng trầm trồ, xôi vầy mới là xôi. Có người bảo nửa đùa nửa thật, ăn xôi này khéo ăn xôi nơi khác không được. Con cháu bà có đứa lên mạng rao bán món này món nọ của chúng. Bà thì bà chả cần, hữu xạ tự nhiên hương. Chỉ một cái bảng cơ giấy A4 bé tí treo ngay vỉa hè, xôi bà Lai. Vậy mà ngày nào bà cũng phải nấu nửa tạ nếp và đậu. Con cháu theo bà, có bằng bà khéo lại, khó bằng rời đây. Khi thấy con gái nấu không vừa ý, bà nhăn mặt. Nấu thế này là thì chỉ bốc cờ thôi, chứ bốc xôi gì được. Chả là giờ bà bán xôi vẫn bốc từng nhúm, tất nhiên là hiện đại hơn của bà đôi mươi, có bao tay nhựa. Có bà chị thân bảo tôi, đọc bài của em, hôm qua chị đạp xe ra mua xôi, chị có nhận xét nhé. Xôi này nam rồi, bớt nhiều hương vị xôi Bắc, không xe khô, no tròn như xôi Bắc chính gốc em ạ. Đó là một nhận định chính xác. Hồi năm 1968, khi cả thủ phủ xôi Nam Thái ông Tạ vẫn nấu xôi kiểu Bắc, thì cô Lai không rõ học hỏi ở đâu, hay tự tìm hiểu để thêm nước dừa vào các món xôi của mình. Cái miền Bắc vô Nam cũng không còn là miền Bắc gốc nữa, nó cũng phải ngọt ngào Nam Bộ kiểu Sài Gòn. Đó là chưa kể khách hàng của cô nhiều người là bà con Nam ở đây cả thế kỷ rồi, trước cả Bắc 54. Ăn theo thuở, ở theo thời, ông bà chẳng từng dạy như vậy sao? Vậy là hơn nửa thế kỷ nay có một thúng xôi Nam Thái đổi mới, cách tân. Có còn là xôi Bắc toàn tòng đâu, nó lai Nam rồi. Cũng chả có gì lạ, xe phở Phú Vinh, phở Ngọc, phở Cụ Khang cũng là phở Bắc, nhưng có còn nguyên vị Bắc nữa đâu. Nó đầy rau và giá, có đủ tương đỏ, tương đen theo miệng Sài Gòn. Phở cũng phải chế biến, thay đổi cho phù hợp với vùng đất mới, mồm miệng mới. Tuy vậy, chất Bắc tinh tế vẫn còn đó. Nhiều hôm trực đêm đến 0 giờ, ngại ra đường ăn thì từ sáng sớm tôi đã chạy vội mua mấy gói xôi bà Lai. Gói ăn ngay, gói để tối, có khi để mai mới ăn. Hạt xôi không khô mà vẫn mềm,
vẫn ngọt dịu, và lạ là tại sao có nước cốt dừa mà lại để tới sáng hôm sau sôi không hề chua, không hề thiêu. Nhờ vậy, trong khi hầu hết thúng xôi ông Tạ xưa đã không còn, thì thúng xôi của cô thôn nữ đất Cổ Ra, Nam Định ngày nào vẫn còn trụ được hơn 60 năm. Bình dị mà lớn lao trên đất ông Tạ, nuôi con nuôi cháu nên người. Gần trưa 28 tháng 8 năm 2023, bà Lai bỗng về với Chúa do một cơn đau tim bất chợt. Trước đó, bà hoàn toàn khỏe mạnh, minh mẫn. Nhiều người ông Tạ bàng hoàng, một trong những biểu tượng tần tảo ông Tạ thuở di cư ban đầu đã không còn. Tôi tin bao nhiêu thế ông Tạ sẽ nhớ khôn nguôi, chống cả hồn khi ngang qua ngã ba ông Tạ mỗi buổi sáng tinh mơ. Thương bà, nhớ hạt xôi bà Lai.